Hello, my students. My name is Phạm Thái Bình, an English teacher from Level 8 Junior High School, Bình Thạnh District. Xin chào tất cả các bạn. Thầy là Phạm Thái Bình, giáo viên tiếng Anh trường Trung học cơ sở Level 8, quận Bình Thạnh. Today, I'm here to teach you grammar from the first semester of the English 6 program. Hôm nay, thầy sẽ dạy các bạn các điểm ngữ pháp trong chương trình học kỳ 1, tiếng Anh lớp 6. And the lesson of today is Theme 2, Nouns and Sentences with there is and they are. Bài học hôm nay của chúng ta là về các danh từ và mẫu câu với there is và there are. The first topic is nouns. Chủ đề đầu tiên của chúng ta là về các danh từ. In English, we have singular nouns and plural nouns. Trong tiếng Anh, chúng ta có loại danh từ số ít và loại danh từ số nhiều. A singular noun means just one of the person, animal, or thing which the noun refers to. Một danh từ ở dạng số ít được dùng để đề cập về một người, một con vật hoặc một sự vật. For example, a student, a dog, a book. Ví dụ như a student, một người học sinh, a dog, một chú chó, a book, một cuốn sách. A plural noun means more than one. Một danh từ ở dạng số nhiều đề cập tới nhiều hơn một người hoặc một sự vật. For example, two students, two dogs. Thầy có ví dụ, two students là hai người học sinh hoặc two dogs là hai chú chó. To use plural nouns correctly, we have to know their spelling rules. Để sử dụng các danh từ số nhiều một cách chính xác, chúng ta phải biết các quy tắc đánh vần của những từ này. The first rule is to add s after most singular nouns. For example, stool, stools, chair, chairs. Quy tắc đầu tiên, chúng ta thêm s vào đa số các danh từ số ít để biến chúng thành danh từ số nhiều. Ví dụ, chair, cái ghế, ta thêm s sẽ được chairs, những cái ghế. Second, we add es after nouns ending in ch, s, sh, ss, or x. For example, couch, couches, box, boxes, or class, classes. Quy tắc thứ hai, chúng ta thêm es sau các danh từ tận cùng là ch, hoặc s, hoặc sh, hoặc ss, hoặc x. Ví dụ như box, cái hộp, ta có dạng số nhiều, boxes, những cái hộp. The third rule is to add es after nouns ending in a consonant and an o. For example, potato, potatoes. Quy tắc thứ ba, chúng ta thêm es vào các danh từ tận cùng là một phụ âm và một chữ o. Thầy có ví dụ, potato, củ khoai tây, ta thêm es sẽ được potatoes, những củ khoai tây. Next, we add ies and remove the y after nouns ending in a consonant and a y. For example, city, cities. Quy tắc tiếp theo, chúng ta bỏ y và thêm ies sau các danh từ tận cùng là một phụ âm và chữ y. Ví dụ, city, cities. Another rule, with nouns ending in f or fe, we remove the f or fe and add ves. For example, bookshelf, bookshelves.
Một quy tắc nữa với những danh từ tận cùng là F hoặc FE. Chúng ta bỏ F và FE và thêm VES. Ví dụ, bookshelf, cái kệ sách, ta bỏ chữ F và thêm VES để biến thành dạng số nhiều, bookshelves. And finally, we have nouns that are irregular. They don't follow any of the above spelling rules. Và cuối cùng, ta có những danh từ bất quy tắc. Dạng số nhiều của những từ này không tuân thủ những quy tắc trên mà các bạn phải học thuộc nhé. Thầy có ví dụ a person, people, child, children, man or woman become men or women. Thầy có ví dụ a person là một người, thì nhiều người là people, hoặc một đứa trẻ là a child, và nhiều đứa trẻ là children. Let's do a few exercises on singular and plural nouns. Chúng ta hãy cùng làm bài tập về dạng số ít và số nhiều của các danh từ nhé. Write the plural form of the things in the pictures. Viết dạng số nhiều của các vật trong các bức hình sau đây. In the first picture, we have balls. Bức hình đầu tiên, chúng ta có những quả bóng là balls. Ta thêm s vào danh từ số ít để được dạng danh từ số nhiều. The second one, they are tomatoes. Bức hình thứ hai, chúng ta có những quả cà chua là tomatoes. Tomato thuộc trường hợp tận cùng là một phụ âm và chữ O, nên ta thêm es để được dạng số nhiều. The third one, these are watches. Ở hình thứ ba, ta có những chiếc đồng hồ đeo tay là watches. Từ watch là danh từ tận cùng bằng ch, nên ta phải thêm es. Next, we have strawberries. Trong hình tiếp theo là những quả dâu. Strawberry kết thúc bởi một phụ âm và chữ y, nên khi cần dạng số nhiều, ta bỏ y và thêm ies. And in the last picture, there are 4 shelves. Bức hình cuối cùng ta có những cái kệ. Cái kệ shelf tận cùng là chữ f, cho nên ta bỏ f và thêm ves để được dạng danh từ số nhiều shelves. Another exercise on singular and plural nouns. Complete the sentences with the words from the box. Bài tập tiếp theo về danh từ số ít và danh từ số nhiều. Hoàn thành các câu sau với các từ được cho sẵn. I have an example. Blank in my class are friendly. We choose students. Trong câu ví dụ, thầy chọn từ students bởi vì động từ trong câu là are và tính từ friendly dành cho người hoặc con vật. Let's read the rest of the sentences and do it together. Chúng ta cùng đọc và làm nhé các bạn. Number 1. There is a pencil on the table. We need a singular noun after the article a, and pencil is the suitable word. Câu 1. Sau mạo từ a phải là danh từ số ít, và ta chọn từ pencil để phù hợp nghĩa với on the table, nghĩa là ở trên bàn. Sentence 2. We use chairs. Our classroom has 15 desks and 30 chairs. Câu số 2, chúng ta chọn chairs vì số lượng là 30 thì phải dùng danh từ số nhiều, và chairs cũng phù hợp về nghĩa của câu lớp học của chúng ta có 15 cái bàn và 30 cái ghế. Vậy, còn lại 2 câu. Chúng ta cùng dịch nghĩa để lựa chọn từ phù hợp nhé các bạn. Number 3. The blank on the trees turn brown in autumn. Những cái gì đó trên cây chuyển sang màu nâu vào mùa thu. And number 4. I have a blank at home.
its name is Lucky. Tôi có một cái gì đó ở nhà và tên của nó là Lucky. We can see that in number 4, we have to use a singular noun, and this thing has a name. Therefore, it must be a dog. And the other word, leaves, is for number 3. Chúng ta có thể thấy ở câu số 4, ta cần danh từ số ít sau mạo từ a, và nó còn có tên nữa. Vậy chắc hẳn ta phải chọn chữ dog, và câu còn lại ta điền leaves. So we have number 3. The leaves on the trees turn brown in autumn. And number 4, I have a dog at home. Its name is Lucky. The other grammar point of this lesson is sentences with there is and there are. Điểm ngữ pháp còn lại trong bài học của chúng ta ngày hôm nay là các mẫu câu với there is và there are, nghĩa là có một hoặc nhiều cái gì đó. Let's start with there is. In affirmative sentences, we use there is at the beginning. Then we use articles a or an and a singular noun. Trong câu khẳng định, ta dùng there is ở đầu câu, theo sau là mạo từ a hoặc an và một danh từ số ít. For example, there is a tree in the garden. Có một cái cây ở trong vườn. In negatives, we add not after the verb to be. Trong câu phủ định, ta thêm not sau động từ to be. For example, there is not a pen on the desk. Ví dụ, không có cái bút ở trên bàn. And in questions, we use is there at the beginning, and then a or an and a singular noun. Ở dạng câu hỏi, ta dùng is there ở đầu câu và sau đó là mạo từ a hoặc an và một danh từ số ít. We answer with yes, there is, or no, there isn't. Ta trả lời câu hỏi này với từ yes, there is, hoặc no, there isn't. For example, is there an eraser in your school bag? Yes, there is. Ví dụ, có cục tẩy ở trong cặp của bạn không? Có. So, how about the phrase there are? Vậy còn cụm từ there are thì được sử dụng như thế nào nhỉ? In affirmatives, we use there are with a plural noun, and we can add the word some. Trong câu khẳng định, ta dùng there are với một danh từ số nhiều, và chúng ta có thể dùng chữ some, nghĩa là một vài, trong câu khẳng định với there are. I have 2 examples here. Thầy có 2 câu ví dụ như sau. There are 3 apples in the picnic basket. Có 3 quả táo ở trong cái giỏ đi dã ngoại. There are some students in the classroom. Có vài học sinh ở trong phòng học. For negatives, we add not after are, and we can use the word any. Với câu phủ định, ta thêm not sau are, và ta có thể thêm chữ any. Trong trường hợp này nghĩa là chẳng hề. For example, there are not any books on the desk. Ví dụ, chẳng có cuốn sách nào ở trên bàn cả. And in questions, we use are there at the beginning. Then we can add any and a plural noun. Trong câu hỏi, dùng are there ở đầu câu, sau đó ta có thể thêm chữ any, và cuối cùng là một danh từ số nhiều. We answer this question by saying yes, there are, or no, there aren't. Chúng ta trả lời câu hỏi này với yes, there are, hoặc no, there aren't. For example,
Are there any swimming pools on the ship? Yes, there are. Now, why don't we practice using there is and there are? Match phrases in column A with the ones in column B. Chúng ta cùng luyện tập sử dụng các mẫu câu với there is và there are nhé. Nối những từ ở cột A với những cụm từ ở cột B để tạo thành câu đúng. Number 1. There is a. We match it with B. Sports center near here. There is a sports center near here. Câu số 1 chúng ta nối với B để được câu đúng, vì khi đã có there is a, ta cần một danh từ số ít ở phía sau. Number 2. There are should go with E. 5-star hotels on Nguyễn Huệ Street. There are 5-star hotels on Nguyễn Huệ Street. Câu số 2 ta có there are là câu khẳng định và phải nối với một danh từ số nhiều, cho nên ta chọn câu E. 5-star hotels on Nguyễn Huệ Street. Number 3. Is there an matches with D. Old car in the garage. Ta có câu 3 là một câu hỏi và có mạo từ an. Vì vậy, từ đầu tiên ở vế câu hỏi còn lại phải bắt đầu bằng một nguyên âm. Suy ra ta chọn câu D. Old car in the garage để nối. Number 4. Is there goes with A. A laptop in the bag. Câu số 4 bắt đầu bởi is there. Vậy đây là một câu hỏi với một danh từ số ít. Vì vậy, ta chọn câu A để kết hợp thành câu is there a laptop in the bag? So, of course, the last pair of phrases is 5. Are there any? And C. Bridges in your city. Và cuối cùng ta có cụm từ are there any ở câu 5 sẽ nối với danh từ số nhiều. Ở đây là bridges ở câu C để được câu hỏi are there any bridges in your city? And here are your answers again. Moving on to the next exercise. Fill the blanks with the correct form of there is or there are. Bài tập tiếp theo của chúng ta là điền vào những chỗ trống với dạng đúng của there is hoặc there are. We have 5 pairs of questions and replies. Let's do them together. Chúng ta có 5 cặp câu hỏi và câu trả lời. Hãy cùng làm nhé các bạn. Number 1, we have carpet is a singular noun. So we use is there. Is there a carpet in the room? And the answer is yes, there is. Câu đầu tiên chúng ta có a carpet là một danh từ số ít. Vì vậy chúng ta đặt câu hỏi với is there và câu trả lời là yes, nên ta dùng dạng khẳng định there is. Number 2, paintings is a plural noun. So we say, are there any paintings on the walls? The reply is, no, there aren't. Câu số 2, paintings là một danh từ số nhiều. Vì vậy ta dùng are there. Với câu trả lời là no, ta dùng dạng phủ định there aren't. Number 3, the answer is there a bookcase in your room? And no, there isn't, because bookcase is a singular noun. Ở câu 3, a bookcase là danh từ số ít. Vì vậy ta dùng is there cho câu hỏi và there isn't cho câu trả lời là no. The last one. Because the noun chairs here is plural, we use are there for the question and there are for the answer.
Trong câu cuối cùng, chúng ta có chairs là danh từ số nhiều. Nên chúng ta chọn are there và there are để điền vào. So far, I think you've got quite a good understanding of there is and there are. So, why don't we try something more challenging? Tới đây thầy nghĩ các bạn đã tương đối nắm được cách sử dụng there is và there are rồi. Và tại sao chúng ta không thử sức với một số bài tập khó hơn vậy các bạn? Write sentences about the things in this living room. Viết câu để nói về những đồ vật trong căn phòng khách ở bức hình dưới đây. I have an example. There is a lamp. There aren't any speakers. Thầy có ví dụ. Có một cái đèn. Không có cái loa nào cả. And here are the prompts for you. Và đây là gợi ý các đồ vật cho các bạn. Các bạn viết câu khẳng định với những từ có dấu tick và câu phủ định với những từ có dấu cross. The first one, we have the word clock and a tick. So we write there is a clock. Câu đầu tiên chúng ta có chữ clock, đồng hồ treo tường và dấu tick. Vì vậy ta viết there is a clock. Và các bạn cũng nhìn vào hình, chúng ta cũng thấy một cái đồng hồ treo trên tường phải không các bạn? The second one, sofa. We write there is a sofa. The third one, armchair. This word starts with a vowel, so we say there is an armchair. Từ thứ ba, armchair. Các bạn lưu ý là bắt đầu bằng nguyên âm, nên chúng ta dùng mạo từ an. Next, the word is bookshelves, and we have a cross. So we can write there aren't any bookshelves. Từ tiếp theo, bookshelves là ở dạng số nhiều. Và đây là câu phủ định, nên chúng ta có thể dùng cụm từ there aren't any. The next word is paintings. Looking at the picture, we can say there are some paintings. Nhìn vào trong hình, ta có thể thấy vài bức tranh ở trên tường. Cho nên ta có thể viết there are some paintings. Finally, we don't see any desks in this living room. So we write there aren't any desks. And this exercise is just a little more difficult. But don't worry, we will do it together, okay? Bài tập cuối cùng này hơi khó hơn một chút nữa. Nhưng các bạn đừng lo, chúng ta cùng làm với nhau nhé. Find and correct one mistake in each sentence. Tìm một lỗi sai trong mỗi câu dưới đây. I have an example. There is cars on the street. Cars is a plural noun, so we have to use are. So we change it into there are cars on the street. Trong ví dụ trên, ta có cars là danh từ số nhiều. Vậy lỗi sai nằm ở động từ is. Ta đổi is thành are để được câu đúng. Now, here are your sentences. Number one, there are a bike in the yard. We have a bike, a singular noun. So we use is instead of are. The correct sentence should be there is a bike in the yard. Câu số 1, bike là danh từ số ít, vì vậy ta phải dùng is thay vì are. There is a bike in the yard. Number 2, there isn't any apples for dinner. Apples here is a plural noun, so the verb should be aren't. There aren't any apples for dinner. Câu số 2, apples là danh từ số nhiều.
Vậy ta dùng dạng phủ định của động từ be là aren't thay cho isn't. Sentence 3. Is there any TV in the bedroom? We have a singular noun, TV. So we can't use any here. We can write, is there a TV in the bedroom? Câu số 3. Ta có một danh từ số ít là TV, nên ta không thể dùng any, mà chúng ta viết is there a TV in the bedroom? And the last sentence. Are there any lamp on the table? We've just learned that with the phrase are there any, we need a plural noun. Therefore, the correct sentence is are there any lamps on the table? Với câu cuối cùng, ta sử dụng kiến thức mới học trước đó là cụm từ are there any sẽ đi với danh từ số nhiều. Vì vậy, ta phải sửa danh từ trong câu thành dạng số nhiều là lamps. Are there any lamps on the table? And this is the end of the lesson. Today we've learned about singular and plural noun and the use of there is and there are. I hope you've learned helpful knowledge through this lesson. Vậy là bài học hôm nay đến đây là kết thúc. Chúng ta đã cùng học về danh từ số ít và danh từ số nhiều, cũng như cách sử dụng mẫu câu there is và there are. Thầy hy vọng các em đã học được những kiến thức bổ ích qua bài học cùng thầy. Thank you for your attention. I'm looking forward to seeing you real soon. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn vào các chương trình sau.